Cũng cả William nữa. Cô hứa với anh ta rồi à? $10.000 bảng Anh. Anh thật sự gửi 10.000 bảng Anh ở hối phong sao? Chính tay kêu nhân phủ làm thủ tục, nhưng sổ tiết kiệm của tôi bị mất rồi. Bây giờ muốn rút được tiền chỉ có thể tìm anh ta hỏi chứng chỉ tiền gửi gốc ở đâu. Nhưng anh ta là tưởng tượng của Bộ Tư lệnh Hiến binh, bất kỳ ai cũng không được phép tiếp xúc. Anh biết không? Ngài Fuji, xin ngài giúp tôi một tay, đừng chạm vào tôi. Cho tôi gặp lén anh ta một chút thôi, chỉ 1 phút là được. Đến lúc rút được tiền. Ngày 6 tôi 4, ngày 6 tôi 4. Như vậy được rồi chứ? Một tuần gần đây, hoạt động thương mại ở Macau gần như tê liệt hoàn toàn. Ngay cả chuyện dân mua gạo mua rau cũng không đảm bảo được. Tôi đoán nhiều nhất 1 tháng nữa, chính quyền Bồ Đào Nha ở Macau sẽ không trụ nổi. Quân phiếu của đế quốc nhất định sẽ được triển khai thuận lợi. Làm rất tốt. Tướng quân, Macau hiện tại không có việc gì khẩn cấp. Nếu ngài không còn chỉ thị nào khác, tôi muốn đi một chuyến tới nhà tù Stanley thẩm vấn lại Kiều Nhân Vũ thêm lần nữa. Sao qua? Đồng đô la Hồng Kông đã bị bãi bỏ rồi. Anh còn bám mãi chuyện lộ số series tiền có ý nghĩa gì sao? Việc gì phải lãng phí thời gian chứ? Tướng quân, thứ tôi quan tâm không phải là việc lộ số series, mà là tìm ra ai là kẻ hợp tác với Kiều Nhân Vũ, từ đó tạo ra tổ chức phản nhập hoạt động ngầm ở Macau. Ra vậy. Nếu anh đã kiên quyết, được thôi, tôi sẽ ký giấy cho anh thẩm vấn. Cảm ơn. Kiều Nhân Vũ bị giam ở phòng trong cùng của khu tử tù. Nơi này canh gác rất nghiêm ngặt. Không có lệnh của tôi, không ai có thể tiếp cận anh ta. Mời đi bên này. Vì sao cánh cửa này lại mở? Quản giáo. À thì là cai ngục trưởng Fuji nói muốn vào trong một chút. Này Fuji, cậu đang làm cái gì vậy? Khốn kiếp. Vâng. Cậu không biết bên trong là tử tù sao? Vì sao lại dẫn người vào? Dạ. Kiều Nhân Vũ bị giam trong phòng này sao? Vâng. Vì sao lại mở cửa phòng giam này? Giải thích. Không liên quan đến tôi. Đều là do tên người anh này. Chính hắn đòi gặp Kiều Nhân Vũ. Không liên quan đến tôi. Nghe tôi nói đã, không liên quan đến tôi. Có người ép tôi, có người muốn cứu Kiều Nhân Vũ. Tôi khai hết rồi. Không vội.
Theo tôi về rồi nói. Giấy in tiền De La Rue của anh đầy ắp cả 2 xe tải. Đúng thế ạ. Làm tốt lắm. Quá tuyệt. Lần này thì phiếu quan kim của Trùng Khánh xem như xong đời rồi. Sao quá. Anh đã lập công to cho đế quốc. Đấy đúng là công lao to lớn. Chi tiết là tên William đó không hề biết giấy in tiền đang ở đâu. Anh chắc hắn nói thật đấy chứ. Tên người anh này tham sống sợ chết. Chưa cần dùng hình, hắn đã bán đứng cả vợ mình. Chắc là không dám nói dối. Như vậy thì người duy nhất biết nơi cất giấu giấy in tiền chỉ còn Kiều Nhân Vũ thôi. Sau khi nhận được tin, tôi đã thẩm vấn nhân viên của ngân hàng Hối Phong. Theo lời khai của họ, hôm đó Kiều Nhân Vũ quay lại ngân hàng, hoàn thành nhiệm vụ chuyển dời giấy in tiền, đã gặp giám đốc Graben của Hối Phong và nói chuyện với nhau. Cũng tức là Graben cũng có khả năng biết nội tin. Từ hành động giải cứu Kiều Nhân Vũ lần này có thể thấy, phe đồng minh không chỉ thiết lập trạm tình báo chuyên trách tại Macau, mà còn biết tin về giấy in tiền sớm hơn chúng ta. Hơn nữa, họ còn hợp tác chặt chẽ với tổ chức chống Nhật hoạt động ngầm. Có thể thấy thế lực không thể xem thường. Ngày mai anh hãy trực tiếp chỉ huy, lấy người phụ nữ anh đó làm điểm đột phá, dẫn đội mai phục, cố gắng tóm gọn một mẻ trạm tình báo phe đồng minh ở Macau và tổ chức chống Nhật ngầm ở Hồng Kông tham gia hành động lần này. Đó, cơ quan trưởng, chúng tôi đã nhận được tài liệu của anh. Vâng. Vâng. Lập tức đi tìm manh mối của con mụ người anh này. Rõ. Một khi Mary thu trụng Hoa ngoài cửa sổ phòng cấp cứu vào thì lập tức triển khai hành động giải cứu. Còn câu hỏi nào không? Không có. Xuất phát. Nhớ lại lộ trình lần trước, mô phỏng lại trong đầu một lần nữa. Cả hai tuyến đều thế. Anh Sưng, anh với tôi một tổ. Mary, then chốt của hành động lần này là ở cô. Còn cần gì nữa không? Khẩu súng chúng ta mang theo đâu rồi? Bán sầu riêng đây. Bán sầu riêng đây. Mau, người này phát bệnh đột ngột, lập tức cấp cứu. Sang bên này. Đứng yên. Là cô ta sao? Lập tức báo cáo với đại tá. Vâng. Đại tá, người liên lạc đã bị khống chế. Tốt lắm. Tiến hành theo kế hoạch. Mary, anh đã khai mọi bí mật của Kiều Nhân Vũ về giấy in tiền với Hoàng Quân rồi. Hoàng Quân đã biết hết rồi. Hành động của các em đã thất bại. Trò chơi kết thúc rồi, em hiểu không? Nhưng Hoàng Quân khoan dung độ lượng. Họ đang cho em một cơ hội lấy công chuộc tội đấy. Chỉ cần em giúp Hoàng Quân dụ đồng bọn tới đây để bắt, được không?
chúng ta sẽ có thể bên nhau lần nữa. Bọn họ sẽ thả chúng ta tự do. Mary, đây là cơ hội cuối cùng của anh và em. Em phải nắm lấy đấy. Cô ấy đồng ý rồi. Đồng ý rồi. Tốt lắm. Tôi hỏi cô, ám hiệu liên lạc là gì? Cửa sổ có để một chậu hoa. Tôi chỉ cần lấy chậu hoa 3 cái, họ sẽ vào đón người. Hai người kiểm soát hành lang và cửa lớn bên ngoài. Vâng, vâng. Cô, qua gửi tín hiệu đi. Sư, giữ nghiêm toàn thành phố, lục soát toàn diện từng nhà một, phong tỏa bến tàu và toàn bộ bờ biển. Ai không có chứng nhận công dân tốt Hồng Kông thì không được thả cho đi. Không đi tuyến đường dự tính được nữa rồi, chỉ có thể đi tuyến đường dự bị. Đây là vé tàu của công ty Liên Xương Macau. Liên Xương có giấy thông hành đường thủy đặc biệt của quân Nhật. Đây là cách duy nhất để anh rời khỏi Hồng Kông. Anh nhìn rõ thật chứ? Mary chết rồi. Nhìn rõ mà. Mary và Dương Sương đâu? Mary... Hiền,
Để cô ấy yên tĩnh một mình đã. Xuất trình giấy tờ. Bến tàu tạm thời giới nghiêm, không một ai được rời khỏi cảng. Toàn bộ mọi người tiếp nhận điều tra. Đi đi. Đúng là có một con tàu dầu trổ về Nhật Bản tạm thời giới nghiêm nên tạm thời bị giữ lại ở bến tàu tìm xa chuyện. Anh Hiền, anh hỏi cái này làm gì? Cậu có cách nào đưa con tàu đó về không? Chuyện này, lệnh giới nghiêm là mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh tại Hồng Kông của quân Nhật. Tôi chỉ là viên chức nhỏ nhoi. Tôi làm gì có bản lệnh ấy? Chẳng phải công ty Liên Sơn trực thuộc Bộ Tư lệnh quân Viễn Chinh Hoa Nam của quân Nhật sao? Địa vị còn hơn Bộ Tư lệnh Hồng Kông nhiều mà. Dù gì cậu cũng là một giám đốc vận tải biển, nghĩ cách một chút chắc cũng có hy vọng chứ nhỉ? Không giấu gì anh, trước khi anh gọi điện hẹn gặp tôi đã định nghỉ việc ở Liên Sơn rồi. Cậu viết xong đơn nghỉ việc rồi, giờ cậu không thể nghỉ việc được. Rốt cuộc con tàu đó có gì vậy? Rốt cuộc trên tàu có gì thì cậu đừng hỏi. Biết nhiều trái lại sẽ bất lợi cho cậu. Tôi chỉ muốn nói, chỉ cần có một tia hy vọng, cậu nhất định phải đưa con tàu dầu trổ đó và cả những người trên thuyền về Macau trước khi quân Nhật lục soát. Xin nhờ cậu đấy. Được rồi, anh Hiền có câu này của anh, tôi nhất định sẽ cố hết sức mà làm. Hồng Sơn, cảm ơn cậu. Nhớ kỹ, thời gian không có nhiều, nhất định phải tranh thủ thời gian. Tôi biết rồi. Đại ca, ra được rồi. Con mụ người anh đó ở trong một gian liều ở khu ổ chuột. Tập hợp tất cả anh em, lập tức xuất phát. Vâng. Đưa tôi. Người vừa mới đi, giờ ra đuổi theo. Đó, đi. Giám đốc Hà, đây là gì? Hội trưởng, ông đã biết chuyện tàu dầu trổ của công ty bị giữ lại ở Hồng Kông rồi mà. Tàu bị giữ lại chẳng phải là do bến cảng Hồng Kông tạm thời giới nghiêm sao? Công ty chỉ phối hợp một chút, sao lại khiến cậu muốn nghỉ việc vậy? Liên Xương có bối cảnh đặc biệt, thương nhân Trung Quốc bình thường vốn dĩ đã không muốn làm ăn với chúng ta. Lý do có thể tranh thủ được số ít thương nhân buôn lậu cung cấp hàng cho chúng ta chính là vì Liên Xương có đặc quyền vận tải của hải quân. Nhưng lần này, tàu dầu trổ của công ty lại bị giữ ở Hồng Kông. Ai biết thì biết là công ty phối hợp với Hoàng quân, ai không biết thì sẽ cho rằng Liên Xương của chúng ta đã mất đặc quyền rồi. Bọn buôn lậu này chỉ mong có một chiếc ô bảo vệ thôi. Như vậy thì còn ai dám làm ăn với công ty chứ? Từ nãy tới giờ điện thoại của tôi đã reo suốt không ngừng. Các mối làm ăn đã thỏa thuận xong đều hỏng cả rồi. Tôi chỉ đành từ chức thôi. Không ngờ tạm giữ một con tàu lại có thể gây ra hiểu lầm lớn như vậy. Chuyện này quả thực là tôi đã lơ là rồi. Không được, phải lập tức đưa được tàu về và phải được thả trước tất cả các tàu khác để làm nổi bật bối cảnh và đặc quyền của Liên Xương chúng ta. Nhưng lệnh giới nghiêm là mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh Hải quân tại Hồng Kông, chỉ sợ người ta không nể mặt đâu. Bộ Tư lệnh Hồng Kông thì làm sao? Phía trên tôi là Bộ Tư lệnh quân Viễn Chinh đấy. Cầm đơn từ chức của cậu về đi. Lập tức đại diện cho công ty đi đòi tàu của chúng ta. Tôi sẽ gọi điện cho Bộ Tư lệnh quân Viễn Chinh để tôi xem sau này ai còn dám như thế. Trúc Long Thành nhỏ nhỏ, xin mời. Khách sáo rồi, chúng tôi đã nhận được thông báo từ Bộ Tư lệnh quân Viễn Chinh phải để tàu của công ty Liên Xương qua. Vậy tại sao lại kéo dài đến bây giờ? Là thế này,
Mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh hiến binh cũng rất nghiêm ngặt. Trên tất cả các tàu có đặc công phải đồng minh ẩn nấp hay không phải kiểm tra bằng được. Vì vậy, trên tàu có người lạ không? Còn cần cậu đích thân xem qua một lượt. Như vậy thì chúng tôi cũng dễ báo cáo. Tôi biết rồi. Vậy xin mời. Vâng, xin mời. Tất cả ngồi yên, ngẩng đầu lên, chờ kiểm tra. Giám đốc Hà, trong số này có người không phải là nhân viên của quý công ty không? Xin mời cậu nhận diện. Ngồi yên đấy. Ngẩng đầu lên. Này, ngẩng đầu lên để kiểm tra. Ngẩng đầu lên, bị điếc à? Tôi nhìn cả rồi. Tất cả mọi người ở đây đều là nhân viên công ty Liên Xương, không có vấn đề gì. Tôi không biết. Tôi không biết cái gì hết. Tôi thực sự không biết. Không biết hay không thì tôi không rõ. Nhưng tôi biết là cậu có biết. Tôi không biết. Tôi đã ném giấy in tiền xuống biển hết rồi. Đừng ép tôi nữa. Đám súc sinh các người, dừng tay. Tướng quân, sao thế? Tướng quân, sau một ngày một đêm kiểm tra toàn diện, không tìm thấy mục tiêu khả nghi. Phía Macau thì sao? Trạm dịch vụ đó cũng đã rút đi trước rồi. Đội đặc vụ tạm thời chưa điều tra ra được manh mối hữu ích. Chỉ còn lại đầu mối Kiều Nhân Vũ này thôi. Vâng. Tiếp tục tra tấn nặng hơn đi. Vâng. Tạm thời sắp xếp cho bên Dương Sơn ở vào Hoa Vĩ. Tuy điều kiện hơi kém, nhưng đặc vụ không dễ chú ý đến. Ít nhất là an toàn. Cậu ấy thế nào rồi? Chịu cú sốc quá lớn. Cả người. Anh Hiền, bên cô Kiều thế nào rồi? Tiểu Ngư nói cô ấy tự nhốt mình trong ký túc xá, không chịu ra ngoài. Hiền à, sự việc đã thành ra thế này, trong lòng ai cũng không dễ chịu. Nhưng cậu là trụ cột của mọi người, vẫn cần phấn chấn lên. Nghĩ xem tiếp theo khắc phục hậu quả thế nào. Tôi biết. Trong ngăn kéo bàn làm việc của tôi có danh sách toàn bộ nhân viên và người nhà của ngân hàng Hối Phong. Cậu đi ngay đi. Bắt 100 người trước. Chỉ bắt người già, phụ nữ và trẻ em. Sau khi bắt về thì cho bọn họ nếm trải hết những hình phạt mà cậu ta và Raymond đã chịu.
ngay tại đây trước mặt cậu ta. Một lần không đủ thì 2 lần. Chết một toán thì đổi toán khác. Chết sạch 100 người thì bắt tiếp 100 người nữa. Vâng. Cầm thú. Cầm thú. Tướng quân, sao thế? Nếu vậy thì tôi muốn tặng cậu Kiều một món quà lớn hơn, gây bất ngờ hơn cơ. Cô Kiều, chúng tôi đến thăm cô đây. Cô Kiều có đó không? Anh Hiền, sao ở đâu cũng thấy mặt anh vậy? Sao anh lại tới đây? Đương nhiên là tìm cô Kiều rồi. Cô Kiều Ôn Uyển, đây là thiếp mời tướng quân Sasaki đích thân viết. Đại tá sao qua dặn tôi phải gửi đến cho cô. Sasaki, để thể hiện tấm lòng của họ, Hoàng quân đặc biệt đặt địa điểm gặp mặt mà cô yêu cầu tại ngân hàng Khối Phong. Đến lúc đó, anh Kiều Nhân Vũ cũng sẽ chờ cô ở văn phòng cũ của anh ấy. Ôn Uyển, cô đang làm gì vậy hả? Các anh chỉ biết bảo tôi đợi. Đợi tính kế lâu dài. Nhưng anh của tôi thế nào rồi? Còn sống không? Có bị thương không? Thì không một ai quan tâm cả. Quả nhiên, sự thật chứng minh dựa vào người khác không bằng trông cậy vào chính mình. Cô làm vậy là vào hang cọp đấy. Cô không thể đi được. Anh có tư cách gì mà quản lý tôi? Phiền anh chuyển lời cho ngài Sasaki. Tôi sẽ tới đó đúng giờ. Ôn Uyển, cô nghĩ kỹ thật rồi à? Tôi nghĩ kỹ rồi. Xin lỗi, không kịp bàn với mọi người từ trước. Khi tôi đến cơ quan sao qua yêu cầu gặp anh tôi không quá chắc chắn họ sẽ đồng ý, nên muốn đợi sau khi sự việc có manh mối mới bàn với mọi người. Nhưng cô dấn thân vào nguy hiểm, đưa mình vào nơi nguy hiểm nhất. Nhưng đây là cách duy nhất để chúng ta gặp được anh tôi và lấy được tình báo về giấy in tiền rồi, không phải sao? Nếu như cô đã quyết định rồi, bọn tôi sẽ ủng hộ cô, cùng chấp hành kế hoạch này. Còn về vấn đề an toàn sau đó, bọn tôi sẽ nghĩ cách. Trên người anh Kiều có bí mật lớn như thế, người Nhật canh chừng nghiêm ngặt còn không kịp, sao tự dưng đồng ý cho cô Kiều gặp anh ấy được? Chỉ có một khả năng thôi, đó là đến giờ anh Kiều vẫn chưa tiết lộ bí mật về lô giấy in tiền đó, nên người Nhật cũng hết cách rồi. Chúng ta vẫn luôn cho rằng với thủ đoạn tàn nhẫn của người Nhật, chắc chắn anh Kiều không chịu nổi. Nhưng không ngờ trong anh ấy thư sinh yếu đuối như thế, lại quật cường đến vậy. Nếu anh Kiều đã chịu đựng khổ hình cũng phải giữ kín bí mật, mà Ôn Uyển là người anh ấy quan tâm nhất, anh ấy sẽ nói là tình báo thật sao? Dù sao nếu như nói ra, tức là đẩy Ôn Uyển vào hố lửa.
Tôi sẽ nghĩ cách thuyết phục anh ấy. Tôi tin anh tôi nhất định sẽ đưa ra lựa chọn đúng đắn. Nhưng sao chúng ta truyền được bí mật lớn như thế ngay trước mặt kẻ địch mà không lộ chút sơ hở nào? Dù có làm được thật, kẻ địch cũng sẽ không tha cho Âm Uyển mặc quấy mang những thông tin này ra. Mọi người nghe tôi nói. Tôi đã nghĩ kỹ chuyện này rồi. Tôi đừng đột yêu cầu gặp anh tôi. Chắc chắn người nhận sẽ thấy không bình thường. Dù không có được thông tin chính xác từ anh em tôi, chắc chắn họ cũng sẽ nghi ngờ. Nhưng như bác sĩ Kha nói vậy, bây giờ họ đã hết cách với anh tôi rồi, chỉ có thể ra tay với tôi. Mà đây chính là cơ hội của tôi. Tôi cược chắc chắn họ sẽ thả tôi đi, sau đó giám sát nghiêm ngặt, tiện đà lần theo dấu vết tìm ra giấy in tiền. Tôi đồng ý với phán đoán của Âm Uyển. Nhưng trong tình thế hiện tại, chắc chắn giám sát ở khắp mọi nơi, mọi phương pháp thông thường đều sẽ bị kẻ địch phát hiện. Chúng ta buộc phải nghĩ ra một cách kẻ địch không thể nghĩ ra, không nhìn thấy, không phát hiện ra được, mới có thể khiến Âm Uyển truyền tin ra an toàn. Tôi có một cách. Bố ơi, bố xem con vẽ có đẹp không? Vẽ đẹp quá. Con vẽ ai thế? Con vẽ anh đấy. Sao lại vẽ anh? Không phải 3 hôm nữa là sinh nhật của anh à? Đây là sinh nhật con chuẩn bị cho anh. Sắp sinh nhật con trai rồi. Bố, thế bố chuẩn bị quà sinh nhật gì cho anh thế? Bố, con không cần quà sinh nhật gì hết. Con chỉ cần hôm đó bố đi làm về sớm hơn một chút, đón sinh nhật với con là được. Con trai? Dạ. Rất có thể bố phải đi công tác. Nếu như bố về muộn không kịp sinh nhật của con có trách bố không? Thế à? Con sao? Con trai, con gái, bố đang làm việc. Chuyện đón sinh nhật mẹ sẽ bàn kỹ với bố. Các con đi chơi trước đi. Đi đi. Đi đi. Tướng quân, dẫn người đến rồi. Cố Kiều, mời.
Anh ơi! Anh! Các ngươi làm gì anh tôi rồi? Cô Kiều, có chút hiểu nhầm nhỏ xảy ra với bọn tôi thôi, nhưng đã gỡ bỏ hiểu lầm rồi. Thời gian tiếp theo, anh em hai người nói chuyện riêng đi. Anh! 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 Em là ông Uyển. Anh sao thế? Anh nhìn em đi. Em là ông Uyển. Em là ông Uyển. Cư nhân phủ điên thực rồi, hay là giả điên? Nghe tiếp đi. Em là ông Uyển. Anh ơi!雨光光to地頭，黑仔你快快跟羅場，天州啊媽有間差音樂，愛你底路有先相覺。黑仔你乖乖，都從天州啊媽趕出音味，半夜睇我去上山崗。Anh! Âm Uyển! Em đến rồi. Anh! Em đến đây làm gì? Anh bảo em đi rồi mà. Em muốn gặp anh ơi. Em không biết bây giờ anh có ổn không? Em đã nói anh là Hán Giang rồi mà. Mạo hiểm thế có đáng không? Anh! Em biết rồi. Dù anh quyết định thế nào, dù anh đã làm gì, chắc chắn cũng là bất đắc dĩ. Chắc chắn là có gì đó quan trọng hơn cả danh tiếng, thậm chí là mạng sống của anh đang ràng buộc anh mới làm việc cho người Nhật. Chuyện này có liên quan đến Khối Phong, đúng không? Họ bắt tất cả nhân viên và người nhà của Khối Phong, bắn chết từng người một.
Xin lỗi anh. Lần trước em đã đánh anh. Còn đau không? Không nói nữa. Đã qua rồi. Đã qua rồi. Xem em đi. Gầy rộc đi rồi. Tiếc là đây không phải là nhà của chúng ta. Nếu không, anh nhất định sẽ nấu cho em một bữa ngon, cho em bồi bổ. Nhắc đến ăn, anh lại hơi đói rồi. Thì chúng ta ăn chút gì đi. Vâng. Nói với tướng quân, tôi muốn ăn bánh táo. Phần lớn bánh táo. Nói với tướng quân, tôi muốn ăn bánh táo. Phần lớn bánh táo. Cậu đi chuẩn bị bánh táo cho cậu ta. Vâng. Từ nhỏ em đã thích ăn bánh táo. Vì thế mỗi lần ra ngoài gọi món, anh đều nhấn mạnh lấy phần lớn. Anh từng nói ăn được là phúc mà. Anh còn nói với các bạn của anh là lúc em còn nhỏ thế này đã có thể ăn một lần hết một phần bánh táo lớn thế này. Họ còn không tin cơ. Năm đó em mấy tuổi nhỉ? Em 7 tuổi. 7 tuổi. Đúng, chính là năm 7 tuổi. Đêm Giáng sinh năm đó có rất nhiều người đến nhà. Bố thì tiếp khách, mẹ thì bận nấu cơm. Chỉ còn hai chúng ta chưa trốn tìm. Trước đó chờ trốn tìm em toàn thua anh. Thế nên hôm đó em nói nhất định phải thắng anh một lần. Năm tôi 7 tuổi, tôi và anh trai cùng được trà trẻ mồ côi nhân ái nhận nuôi. Khi tôi còn chưa có ký ức, bố mẹ tôi đã qua đời. Đúng vậy. Em đã nói em phải thắng anh một lần. Sau đó đúng là không tìm được em thật. Cả nhà sợ phát khiếp, đều đi tìm em. Mẹ sốt ruột phát khóc. Bố suýt nữa thì đi báo cảnh sát. Hồi đó em còn nhỏ, không hiểu chuyện. Nhưng không phải cố ý muốn dọa mọi người đâu. Mà đến nửa đêm, anh nghe thấy em hát bài Ánh Trăng Sáng, mới phát hiện ra em ở trong kho của sân sau. Em nói xem, nơi tối tăm như thế, sao em lại to gan dám trốn vào trong đó vậy? Em còn nhớ không? Em nhớ. Tướng quân, chúng ta đồng ý cho họ gặp nhau, không phải để họ lãng phí thời gian nói chuyện nhà. Đâu thể cứ để bọn họ nói luyện thuyền mãi vậy. Đừng vội, nghe tiếp đi. Lâu lắm không gặp em. Vừa gặp đã nói với em mấy chuyện xa lắc xa lơ này. Phiền lắm nhỉ? Không đâu. Anh mỗi câu anh nói em đều nhớ hết.
Sau này anh không ở bên em nữa, em phải chăm sóc tốt cho mình, biết không? Anh yên tâm, em không sao đâu. Cũng phải, từ nhỏ em đã có chính kiến, chắc chắn em không vấn đề gì. Trái lại là anh, làm gì cũng do dự không quyết đoán, nhìn trước ngó sau, không đủ dũng cảm. Không phải thế. Em nghe anh nói hết đã. Âm Uyển, dạ, những chuyện em làm đều chính xác, đều đúng. Anh tự hào vì em dũng cảm, có trách nhiệm. Tất nhiên trong lòng anh cũng có một nguyện vọng, chính là hy vọng anh cũng có thể dũng cảm, có trách nhiệm giống như em. Cũng khiến em thấy tự hào về anh. Anh ăn đi. Tôi muốn gặp tướng quân Sasaki. Thả em gái tôi đi. Tôi sẽ nói cho các anh tung tích của giấy in tiền. Tôi chỉ có mỗi cô em gái này, tôi có thể hy sinh tất cả vì em ấy. Cậu Kiều quả nhiên là người khôn ngoan. Được. Anh ăn no chưa, Âm Uyển? Dạ, no rồi. Vậy anh không giữ em ở lại nữa, mau về đi. Nghe lời anh, đừng để lời dở chuyện chính. Anh Cậu Kiều, chúng tôi đã thực hiện yêu cầu của cậu, thả em gái của cậu đi rồi. Bây giờ đến lượt cậu nói ra tung tích của giấy in tiền rồi. Kiều Nhân Vũ, cậu nên biết rằng nếu không nói thật thì em gái cậu không thể rời khỏi Hồng Kông. Anh Hiền, Âm Uyển,
Hãy tự hào về anh. Anh! Anh! Em tự hào về anh. Các tổ chú ý, mục tiêu đã bắt đầu hành động. Cảm ơn. Cô ơi, cô muốn mua thứ gì thì cứ xem tự nhiên nhé. Chỉ mua một cây viễn cầm. Phải, nói là để tưởng nhớ người thân. Ngoài ra không nói gì thêm. Chủ tiệm đàn đã được đưa về để thẩm vấn rồi. Tiếp tục giám sát. Đây là thông tin tìm được về anh em nhà họ Kiều. Chúng tôi vẫn đang tiếp tục thu thập thêm thông tin, không được bỏ sót bất cứ thông tin nào. Điều tra hết những người đã từng qua lại với bọn họ. Vâng. Vác lại lần nữa. Vâng. Anh! Em gái, có anh đây, đừng sợ. Người phụ nữ này chạy khắp đảo Hồng Kông cả ngày, đến nơi nào cũng đều đặt một bông hoa trắng và chơi một bản nhạc vĩ cầm.
Chúng tôi đã khẩn trương rà soát những nơi cô ta đến, hoặc là nơi anh em họ từng sống, hoặc là nơi cựu nhân Vũ từng học tập và làm việc. Người phụ nữ này hầu như không tiếp xúc với ai. Tất cả những người đã nói chuyện với cô ta, thậm chí chỉ dừng lại nghe cô ta chơi đàn, đều đã được đưa về đội hiến binh để thẩm vấn. Nhưng tạm thời vẫn chưa phát hiện ra mục tiêu khả nghi. Tiếp tục giám sát, đừng bỏ sót bất kỳ manh mối nào. Vâng. Thưa cô muốn uống gì? Cho tôi một ly macchiato. Vâng, cô chờ một chút. Đừng lại gần. Xung quanh ông Uyển toàn là đặc vụ. Nhưng lỡ như chúng ta bỏ lỡ tiếng đàn cô ấy thì phải làm sao? Không đâu, cô ấy biết khoảng cách giữa chúng ta, nên nhất định sẽ khiến chúng ta nghe thấy tiếng đàn. Cô ấy sắp kéo đàn rồi. Tiếng đàn có thể truyền đi rất xa, nhưng bỗng nhiên đến một nơi nào đó để kéo đàn có đột ngột quá không? Ngược lại sẽ thu hút sự chú ý của kẻ địch. Vậy thì tôi sẽ kéo thêm vài bản nhạc, đi đến nhiều nơi hơn, để đánh lạc hướng bọn họ. Hồng Kông vốn là nơi anh em chúng tôi từng sống. Giờ đây cảnh người còn người mất. Sau khi tôi gặp anh tôi, không khỏi tức cảnh sinh tình, liền đi đến những nơi chúng tôi từng sống, chơi vài bản nhạc để bày tỏ nỗi nhớ. Như vậy hợp lý chứ? Phương án này được đấy. Chúng ta chỉ cần chọn trước một bản nhạc cụ thể làm ám hiệu là được. Không phải bản nhạc này. Cơ quan trưởng, cái này sao toàn là tài liệu về công việc của cựu nhân Vũ vậy? Thứ hai anh em họ nói đến nhiều nhất là thời thơ ấu. Là thời thơ ấu đấy. Đi tìm tư liệu về tuổi thơ của họ đi. Vâng. Cơ quan trưởng, do Hồng Kông vừa trải qua chiến tranh, hồ sơ tài liệu ở khắp nơi đều đã bị hư hại nghiêm trọng và thất lạc. Tài liệu về trẻ em 20 năm trước thực sự không thể tìm thấy trong chốc lát. Vậy thì hãy lấy danh nghĩa của tướng quân ra lệnh cho tất cả các cơ quan tình báo dừng mọi công việc khác. Dù có phải lật lại từng trang hồ sơ mà người anh để lại, cũng phải tìm ra cho tôi bằng mọi giá. Vâng.
Anh Hiền, có phải không? Ân Uyển, từ đầu đến cuối có thể cô sẽ không thấy chúng tôi một lần nào. Toàn bộ quá trình này chỉ có thể dựa vào chính cô thôi. Không sao cả. Tuy tôi không nhìn thấy các anh, nhưng trong lòng tôi biết rõ các anh nhất định đang ở phía sau tôi. Hứa với tôi nhất định phải cẩn thận. Còn nhớ bản nhạc đã hẹn trước không? Tôi đi lấy đàn kéo cho anh nghe một lần nhé. Không cần đâu. Khi tôi đến Trung Sơn mua lương thực, bản nhạc mà cô kéo để tiễn tôi chính là bạn đó. Tôi vẫn nhớ. Thượng lộ bình an là bản nhạc này. Một khi tôi kéo bản nhạc đã hẹn trước thì địa điểm nằm ở phía đối diện vị trí 50 mét về phía sau, nên tôi dừng lại trước đó. Chính là địa điểm thật mà anh tôi đã nói với tôi. Nơi cô Kiều dừng chân trước đó là quán cà phê ở đường Garden. Theo thỏa thuận lúc trước thì nơi đó phải nằm ở phía đối diện, đường cách quán cà phê 50 mét về phía sau. Vậy thì đó hẳn là câu lạc bộ Hải quân Nhật Bản. Đã điều tra rồi. Ban đầu nơi đó là một trại trẻ mồ côi. Sau khi Hồng Kông thất thủ, nó đã bị người Nhật Bản chiếm đóng, bây giờ được chuyển đổi thành câu lạc bộ hải quân của họ. Trại trẻ mồ côi nào? Trại trẻ mồ côi nhân ái, trực thuộc giáo hội Thánh Gòn. Tôi nhớ hôm đó là Giáng sinh. Đó là lần đầu tiên tôi nhìn thấy cha xứ và sơ. Tôi rất sợ hãi nên đã trốn vào trong bức tường đôi. Nó được xây phía sau tượng Đức Mẹ, mà công tắc mở lại chính là chiếc giày của Đức Mẹ. Tôi hoàn toàn chỉ phát hiện tình cờ thôi. Không hiểu sao tôi lại chui được vào đó. Tường đôi. Đúng vậy. Loại tường đôi để phòng trộm cướp này cực kỳ bí mật, người thường không thể nào phát hiện ra được. Vậy nên anh Kiều Nhân Vũ mới giấu với in tiền ở đó. Địa điểm thì tìm thấy rồi, nhưng nó đã trở thành câu lạc bộ hải quân của người Nhật. Làm thế nào để đưa 2 xe tải lớn chở đầy đồ ra ngoài đây? Khi anh Kiều giấu đồ, cũng không ngờ người Nhật lại vô liêm sỉ đến mức chiếm cả trại trẻ mồ côi. Thế này thì đúng là khó ra tay rồi. Alo. Được, tôi biết rồi. Theo chỉ thị khẩn cấp từ đồng chí Phật thủ, đội du kích chúng ta sẽ phối hợp với Macau để hoàn thành nhiệm vụ yểm trợ cực kỳ quan trọng này. Sau đây tôi xin tuyên bố mệnh lệnh. Đồng chí Âu Tân, có. Cậu dẫn đội trên biển đến vùng biển lân cận Macau. Sẵn sàng chờ lệnh. Vâng. Đồng chí Long Hải Sang, có. Cô phụ trách thâm nhập vào Macau. Đợi lệnh tại bốt điện thoại công cộng đã được chỉ định. Sau khi nhận được chỉ thị qua điện thoại, lập tức thông báo để họ chuẩn bị hành động bất cứ lúc nào. Vâng. Vạn Kỳ. Vâng, Vạn Kỳ. Chị dâu, tôi mang cơm tới. Anh Hiền, chị dâu mang cơm đến cho chúng ta. Mời vào trong, nào, để tôi đóng cho. Được. Chị dâu lại mang nhiều đồ vậy. Một mình tôi ăn không hết đâu. Diễn kịch phải diễn tròn vai.
Người của đội đặc vụ ngày nào chẳng đến lượt vài vòng trước cửa ngân hàng các anh. Lỡ như bị phát hiện thì phải làm sao? Nhận anh Đạt làm xong rồi, tiền thể mang qua cho anh. Cảm ơn chị dâu. Xem thử xem thế nào. Hệ tôi bận, là chuyện gì cũng phải phiền chị. Khi nào cầu hôn? Tính sau đi. Giờ thực sự không có thời gian lo những chuyện này. Mấy người đàn ông các anh ngày nào cũng phải có việc lớn phải làm. Ai mà lo nổi chuyện nhà chứ. Chị dâu, hôm nay là sinh nhật cháu trai phải không? Đúng, hôm nay sinh nhật. Cũng không biết Hiền có về được không? Yên tâm, tôi đảm bảo anh Hiền nhất định có thể bình an vừa đón sinh nhật cùng con. Tướng quân, tôi tìm được rồi. Thế nào rồi? Sổ học bạ năm 1920 của trường Queen ghi chép rằng bố mẹ của Kiều Nhân Vũ đã qua đời. Người giám hộ của cậu ta là Chapro thuộc giáo hội Thánh Doan. Anh nói gì cơ? Nhưng rõ ràng anh em Kiều Nhân Vũ đã từng nhắc đến bố mẹ khi hồi tưởng về tuổi thơ. Vậy là anh em họ đã phối hợp nói dối. Họ làm như vậy là vì trong câu chuyện đó ẩn chứa bí mật của giới in tiền. Tất cả các giáo sĩ của các nhà thờ ở Hồng Kông hiện đang bị giam giữ tại trại tập trung Stanley. Tôi xin phép được lập tức thẩm vấn người của giáo hội Thánh Doan. Được. Vâng. Chúng tôi nhận được báo động cháy. Xin lập tức sơ tán toàn bộ người. Xin lập tức sơ tán toàn bộ người. Chúng tôi nhận được báo động cháy. Xin lập tức sơ tán toàn bộ người. Lập tức sơ tán toàn bộ người. Ai là người phụ trách ở đây? Mau, là tôi. Tôi là người quản lý câu lạc bộ. Có chuyện gì vậy? Vụ nổ là do rò rỉ đường ống dẫn khí ga. Tất cả đường ống trong thành phố đều nối liền với nhau. Với tình hình cháy hiện tại, rất có thể sẽ gây ra một vụ nổ lớn hơn. Cần phải phối hợp như thế nào? Sơ tán tất cả mọi người, thiết lập rào cảnh báo, cấm bất cứ ai lại gần trong phạm vi 300 mét. Mọi người ơi, ở đây sắp nổ rồi. Mau đi theo tôi. Tất cả mọi người chú ý. Lập tức rời khỏi đây. Lập tức rời khỏi đây. Mau lên. Còn ai không? Mau, đi thôi. Sơ tán. Tướng quân, điều tra ra rồi. Hai anh em Kiều Nhân Vũ từ nhỏ đã được trại trẻ mồ côi nhân ái của giáo hội Thánh Doan nhận nuôi. Chuyện ở nhà đón Giáng sinh cùng bố mẹ hoàn toàn là lời nói dối. Cử hai anh em ra canh ở cửa, bảo các anh em phía sau làm lửa cháy lớn hơn, đừng để người Nhật quay lại. Mọi người nhớ kỹ, sau khi vào trong hãy tìm bức tượng Đức Mẹ. Cơ quan của bức tượng đôi nằm ở đó. Đi. Lời nói của Kiều Nhân Vũ chắc chắn đang ám chỉ một địa điểm bí mật nào đó của trại trẻ mồ côi. Trại trẻ mồ côi đó nằm ở đâu? Nhà thờ Thánh Doan trên đường Garden. Alo? Làm sao vậy? Không đủ điện, không thể duy trì cuộc gọi. Lén nhanh hơn đi. Hai cậu lên tầng trên, hai cậu xuống tầng dưới. Tượng Đức Mẹ ở trên tầng không có cơ quan, không tìm thấy ở tầng dưới. Mau tìm đi. Thêm nữa đi, lửa phải cháy thật lớn. Mau. Nếu lừa giấy in tiền này rơi vào tay người Nhật, người Nhật sẽ nhận cơ hội này để phá hủy chút vốn liếng cuối cùng của chúng ta. Bức tường đồi đó được xây phía sau tượng Đức Mẹ, mà công tắc mở lại chính là chiếc giày của Đức Mẹ.
Chuyện gì thế này? Sao lại phong tỏa đường? Câu lạc bộ hải quân của chúng ta cháy rồi. Cơ quan trưởng vừa nhận được tin, câu lạc bộ hải quân hiện tại chính là trại trẻ mồ côi nhân ái ngày xưa. Tôi là Sawa Esaku, cơ quan trưởng đặc vụ của Hải quân đứng tại Macau. Tôi đang điều tra một vụ trọng án liên quan đến câu lạc bộ hải quân. Cần các anh cho đi qua ngay lập tức. Mau xếp nó lên. Nào, Tưởng Hiệp, xong rồi. Đốt thêm một mồi lửa nữa cho bọn chúng. Thế này là sao? Sao giờ các anh đã đi rồi? Bình cứu hỏa mà chúng tôi mang đến đã dùng hết rồi. Phải bổ sung gấp, chậm nữa là không kịp đâu. Mau, cho qua. Nghe tôi nói này, tuy van khí ga đã được khóa lại, nhưng trong đường ống vẫn còn rất nhiều khí dư, có thể phát nổ bất cứ lúc nào. Tuyệt đối đừng lại gần đó. Các anh phải quay lại nhanh đấy nhé. Được. Báo cáo đã xác nhận khí ga rò rỉ và khói lửa dày đặc đều là thủ thuật che mắt do con người tạo ra. Còn nữa, điện thoại của đội cứu hỏa đã bị ai đó cắt đứt từ sớm. Họ hoàn toàn không nhận được tin báo cháy. Càng không hề phải xài cứu hỏa đi. Xin lỗi đã làm phiền. Tôi tìm thấy cái này. Con tiền đây là rồ của anh. Giấy in tiền đặc biệt. Cái gì vậy? Anh Kha, anh thấy sao? Anh Kha, đội trưởng Lưu, chuyến này thực sự rất cảm ơn các anh. Việc nên làm mà. Được rồi, thời gian gấp rút, một xuất phát thôi. Được. Alo, nối máy gọi đường dài tới Macau. Alo. Bao giờ họ xuất phát được? Dự kiến 10 phút nữa sẽ đến địa điểm rút lui theo kế hoạch. Trong vòng nửa tiếng có thể chất hàng lên thuyền và khởi hành. Được, tôi biết rồi. Xin hỏi chỗ cô có cá đùa vàng không? Dạo này cá đùa vàng hết hàng. Có cá mú và cá đồng cờ thượng hạng đấy. Anh có muốn lấy không? Có rẻ hơn cá đùa vàng không? Giảm giá 30% được không? Giảm 50%, không mặc cả. Hết hay khỏi đều có. Giao hàng tận nơi. Tôi là Phật thủ. Thông báo cho Hải Ưng chuẩn bị hành động tiếp ứng.
Nào, ông nội thắp nến cho cháu trai nhé. Ông ơi, trước 12 giờ thì vẫn tính là sinh nhật của cháu, đúng không ạ? Đúng rồi, trước 12 giờ đều được tính. Vậy lát nữa mình hãy thắp nến cũng được, đúng không ạ? Được. Bao giờ cháu trai bỏ thắp thì ông nội sẽ thắp, được không? Vâng. Anh Hiền, cậu chủ Hiệp. Vạn Kỳ, sao anh lại tới đây? Lúc bọn tôi sắp xuất phát, ông chủ Mã chạy tới, nói là nhất định phải đích thân đón anh về Macau. Nhưng ở đây sóng to gió lớn, anh lại đang bị ốm. Anh Hiền, tôi đã hứa với chị dâu rồi, nhất định phải đưa anh bình an về ăn sinh nhật con trai. Nào, mau chuyển chỗ hàng kia qua, đừng chậm trễ. Đi thôi, đi thôi. Nào, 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 gắng sức lên. Báo cáo. Vào đi. Báo cáo. Đã phát hiện 2 chiếc xe cứu hỏa ngụy trang kia tại bờ biển ngoài trời ở Đông Lam A. Dựa vào nhiệt độ động cơ, ước tính chúng đã bị bỏ lại đó ít nhất 1 tiếng đồng hồ rồi. Rốt cuộc bọn mày làm ăn kiểu gì vậy? Mất cả tiếng đồng hồ mới tìm thấy. Hàng đã ra khơi từ đời nào rồi? Tướng quân, thời gian 1 tiếng, trừ đi thời gian chuyển hàng lên tàu thì cũng chưa chạy được bao xa. Tôi đề nghị điều động pháo hạm để truy kích ngay lập tức. Đồng thời tôi sẽ thông báo cho phía Macau chặn bắt trên biển. Kể cả không đuổi kịp thì cũng có thể chặn đứng bọn chúng. Tôi biết rồi. Tôi sẽ liên lạc với hải quân, còn anh lập tức báo cho Macau. Rõ. Tam gia, con tàu trống phía trước sẽ mở đường yểm trợ, còn tất cả hàng hóa đều ở trên con tàu này. Được. Anh Hiền đâu? Đang ở trong khoang thuyền. Cậu ấy nói muốn đích thân trong coi lô hàng. Anh Hiền, cậu cần thùng xăng làm gì? Cậu không cần lo, đi lái tàu đi. Được. Cậu chủ Hiệp. Lô giấy in tiền này quan trọng hơn bất cứ thứ gì khác. Bất kể có vận chuyển được đến Macau không, tóm lại không được để rơi vào tay người Nhật. Cậu chủ Hiệp, dẫn anh Hiền sang con tàu kia. Hàng để tôi trông coi. Vạn Kỳ, Bách Tông vẫn đang ở nhà đợi anh đấy. Tôi biết. Nhưng bác trai, chị dâu và cháu. Lần hành động này là do tôi phụ trách. Tất cả phải nghe theo tôi. Hàng sẽ do tôi trông. Tiểu Hiệp, đưa họ đi. Được. Vậy tôi sang con tàu đằng trước mở đường cho anh. Anh nhất định phải cẩn thận đấy. Đi thôi. Tất cả nghe cho rõ đi. Đêm nay tôi không muốn thấy bất kỳ con tàu nào, bất kỳ một người nào đi từ biển vào Macau. Rõ. Lên tàu. Đại ca, trời tối đen như mực thế này, linh đình dương rộng như vậy, biết chặn chúng ở đâu? Chiến hạm Nhật Bản truy đuổi phía sau, bọn chúng nhất định sẽ chọn lộ trình nhanh nhất. Bọn chúng không dám đi đường vòng tốn thời gian đâu. Cứ chặn đứng trên tuyến đường hàng hải Hồng Kông Macau này chắc chắn sẽ không sai. Rõ. Khoan đã. Đêm nay có gió đông, tiếng động cơ sẽ vang về phía chúng ta. Ban đêm tay còn hữu dụng hơn mắt. Bảo anh em dựng hết tay lên cho tôi. Chỉ cần phát hiện mục tiêu thì bắn pháo hiệu ngay. Rõ. Con đàn bà Kiều Âm Uyển đó không cần phải để lại nữa.
Bắt cô ta lại cho tôi, ngay lập tức. Vâng. Nhìn kìa, phía trước là hải phận Macau rồi.